Xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin review tiếp bài 2 phần 2 của Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Lời đầu tiên, Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Tập 2 phần 2 bắt đầu. Đến một hôm, có ông khách tàu đem cho ông một bài thơ. Ông giải mãi thì thấy ngụ ý của bài thơ có phần liên lạc đến với câu chuyện trong bộ sách của thầy ông trao cho, mà ông đã thường ngẫm đọc nhiều lần xong chưa hề vỡ nghĩa. Bộ sách ấy chính là Thái Ất Thần Kinh vậy. Bắt đầu từ đó, nhờ bộ sách mà cụ Bỉnh Khiêm thông suốt những huyền vi của trời đất, rồi cụ nổi tiếng về khoa lý số. Lúc bấy giờ nhà Mạc cướp ngôi nhà Lê, cụ suy đoán biết nhà Lê sớm muộn thế nào cũng trung hưng. Cậu ẩn dật làm nghề dạy học để đợi khoa nhà Lê, nhưng sau bất đắc dĩ cụ phải ra đi dự khoa nhà Mạc. Vì lúc đó tuổi đã ngồi 40, cụ Thi Hương đã đỗ giải Trạng Nguyên năm 44 tuổi và Thi Đình đỗ Trạng Nguyên năm 45 tuổi, niên hiệu Đại Chính, đời vua Mạc đăng danh. Thi đỗ Trạng Nguyên, nhà Mạc cử làm tả thị Lan Đông. Các đại học sĩ gia phong đến chức Trình Tuyền hầu. Làm quan được 8 năm, thấy nhà Mạc lúc này không hợp mà cũng không xứng đáng cho cụ Khiêm Phù, nên cáo quan về phê an nghỉ. Về làng, cụ lập ra một cái am gọi là am Bạch Vân và lấy niên hiệu là Bạch Vân cư sĩ. Ở đây cụ sống một cuộc đời thanh nhàn ẩn dật, thường ngày cùng các vị sư hoặc chèo thuyền đi xem đánh cá ở Đồ Hải, Ức Hải, hoặc đi lên những nơi thắng cảnh như Yên Tử, Ngọ Vân, Kính Chủ và Đồ Sơn để thưởng ngoạn và vui chơi. Trong những ngày ngao du sơn thủy này, cụ còn để lại 2 câu thơ: ngư ông bất ngộ đào nguyên khách, khởi thức hưng vong thế cổ kim. Có nghĩa là người đánh cá không gặp khách, nguồn đào sao biết được hưng vong của cuộc thế xưa nay. Ngụ ý nói mình hiện nay đã tránh xa cuộc thế. Cũng nhờ các anh chàng đánh cá xưa kia đã tới chốn nguồn đào. Ngoài việc ngao du sơn thủy, cụ còn tu bổ các chùa chiền và làm một cây cần hóng mát ở trên sông Tuyết Giang Phu Tử. Cụ tuy từ quan về ẩn dật, nhưng nhà Mạc vẫn kính như một bậc thầy, thường cho sứ đến hỏi mỗi khi có việc quan trọng. Với lòng vô tư, cụ đã giúp cho nhà Mạc được nhiều việc. Sau nhà Mạc lại phong cho cụ chức lại bộ thượng thư, thái phó Trình Quận Công, nên người đời mới gọi là Trạng Trình. Người bên Trung Quốc cũng nghe danh và có câu An Nam lý học hữu Trình Tuyền, nghĩa là ông Trình Tuyền chỉ Nguyễn Bỉnh Khiêm là người lý học nổi tiếng ở nước Nam. Vì thế chẳng những vua tối nhà Mạc thường thỉnh ý của cụ, mà ngay cả đến chúa Trịnh và chúa Nguyễn cũng thế. Sử chép khi bệnh nặng, vua Mạc Mậu Hợp sai con đến thăm cụ và hỏi về kế hoạch. Sau này cậu bảo nếu có bề chi cứ rút
lên cao bằng, chỗ đấy tuy nhỏ nhưng cũng dung thân được vài đời. Nhà Mạc nghe giận, khi thất thế chạy lên chiếm cứ Cao Bằng, quả nhiên làm vua được thêm vài đời nữa, trước sau và cả thảy gần 70 năm mới bị nhà Lê đánh bại hẳn. Khi Nguyễn Hoàn, con trai Nguyễn Kim, vì có hiềm với anh rể là Trịnh Kiểm, Hoàn sợ bị mưu hại, cho người đến vấn kế. Cụ chỉ đàn kiến ở trên non cao và mỉm cười nói: Hoành sơn nhất đái, vạn đại dung thân. Nghĩa là núi Hoành Sơn có thể dung thân được đến muôn đời. Sứ giả về nói với Nguyễn Hoàn hiểu ý, xin đi khấn thủ thuận hóa để làm kế yên thân. Quả nhiên một ngày mỗi thịnh, và do đó mở mang ra cơ nghiệp nhà Nguyễn. Khi vua Trung Tôn nhà Hậu Lê mất, không có con, Trịnh Kiểm lúc ấy nắm tất cả binh quyền trong tay, muốn xưng vương, nhưng lưỡng lự lại chưa quyết, mới cho người đi lén ra Hải Dương hỏi cụ, và cụ dạy: ở chùa nâng cung kính Phật tổ thì sẽ có oản ân lâu dài. Trịnh Kiểm nghe lời, không cướp ngôi vua nhà Lê, và cho đi tìm ông Duy Ban là dòng dõi nhà Lê ở làng Bố Vệ, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đem về lập làm vua. Cụ mất ngày 28 tháng 11 Ất Dậu, dương lịch năm 1585. Niên hiệu Duyên Hành, năm thứ 5 đời Mạc Mậu Hợp, tức năm thứ 8 niên hiệu Quang Hưng. Vua Thế Tôn nhà Lê hưởng thọ 95 tuổi, cách đây 378 năm. Những câu chuyện giai thoại, ngồi những việc đó ghi trong tiểu sử đời cụ Trạng Trình Nguyễn Bính Khiêm. Còn rất nhiều giai thoại dưới đây. Thánh nhân mắt mù. Khi sắp mất, cụ Trạng Trình Nguyễn Bính Khiêm có ghi vào một gia phả và dặn con cháu rằng: bình sinh ta có một tấm bia đá để sẵn, và ta đã hạ sơn. Khi ta nhắm mắt rồi, chúng bay phải nhớ hạ quan tài xuống, phải để tấm bia đá lên trên nắp rồi ấp xuống sâu. Ở khi nhà nào có người đến viếng ta thì nói rằng thánh nhân mắt mù, thì phải lập tức mời người về nhà, yêu cầu họ để hướng lại ngôi mộ ấy cho ta. Chúng ta phải nhớ và canh chừng, chớ không được cãi cát. Nếu trái lời ta, dòng dõi sẽ suy đồi loạn bại. Con cháu nghe lời làm y như lời đã dặn. Cách đó 50 năm sau, một hôm có một người Tàu đến, nhìn ngôi mộ cụ một lúc rồi nói rằng: cái huyệt ở đền chân là sờ sờ thế kia mà không biết, lại tự đem để mã thế này. Vậy là thánh nhân cái gì đâu, hay là thánh nhân mắt mù đó? Người trong họ nghe được chạy về cho ông tộc trưởng hay. Ông nào vậy vội vàng ra đón người khách Tàu kia, xin để xây mộ lại cho khi tiếp chuyện. Mới hay người này là một nhà phong thủy trứ danh ở Trung Quốc mới sang. Ông ta nói sở dĩ lại đây là muốn xem được di tích của cụ Trạng Trình, vì bấy lâu nay ta vẫn nghe tiếng đồn An Nam lý học hữu Trình Tuyền.
Như nghe nói ông ta sẵn lòng sửa lại ngôi mộ và hiu hiu tự đắc cho mình là người giỏi hơn Trạng Trình. Với cụ Trạng, thực sự ra chỉ là một lời đồn nghe người ta, chớ đến nơi được thực sự sở thị có gì là giỏi đâu. Ông ta bảo không cần phải đi đâu cả, chỉ đào lên và xoay lại và nhích lên một chút là được. Ông trưởng tộc cả mừng, tụ tập con cháu lại, đưa thầy địa lý ra để làm lại ngôi mộ. Khi đào đến tấm bia đá, ông thầy Tàu lấy làm lạ, lại sẵn tính hiếu kỳ. Ông bảo đem rửa sạch xem có gì. Khi đó những lớp sơn đã mục rồi con cháu, và tôn trọng thầy nên cũng phải chiều lòng. Khi tấm bia được rửa sạch, đem lên mới thấy mấy câu thơ sau đây. Vâng, xin thưa các bạn, video cũng hơi dài, Thanh Long Vlog xin kết thúc và tiếp phần 3. Ủng hộ đăng ký một tuần Thanh Long ra 2 video thôi, thứ 3 và thứ 7. Mong tất cả các bạn xem ủng hộ quảng cáo để có một chút thu nhập, và nhà mạng cũng chèn quảng cáo được. Thanh Long Vlog cuối cùng xin chân thành cảm ơn các bạn. Chúc sức khỏe, bình an và gặp nhiều may mắn. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn.